2 weeks ago, the Rafter Foundation celebrated its 25th anniversary. Many prominent Rafter laureates were present in Bergen, Norway for this event. However, one prominent laureate was absent. Again, Thích Quảng Độ was not allowed to go to Norway to meet his fellow prize winners and celebrate their common struggle for justice, human dignity and freedom. 2 tuần lễ trước đây, Sáng hội Rafter tổ chức 20 năm kỷ niệm giải nhân quyền quốc tế Rafter. Nhiều vị khôi nguyên giải Rafter về thành phố Bergen ở Na Uy tham dự. Thế nhưng có một vị khôi nguyên xuất chúng vắng mặt. Một lần nữa, Đại lão Hòa thượng Thích Quảng Độ không được quyền xuất dương sang Na Uy gặp gỡ những khôi nguyên đoạt giải khác để cùng tán dương cuộc đấu tranh chung cho công bình, nhân phẩm và tự do. Instead, he sent us a very moving greeting over the telephone. If I was a bird, then I would fly to Norway to join the 25th ceremony of the Rafter Foundation. That is my great hope, but I could not realize my hopes right now. Thay cho sự vắng mặt, Đại lão Hòa thượng Thích Quảng Độ gửi cho chúng tôi qua điện thoại lời chào mừng. Ước chi tôi là chim để bay tới Na Uy tham dự kỷ niệm 25 năm giải nhân quyền quốc tế Rafter. Đó là niềm ước mơ, nhưng hôm nay tôi chưa thể thực hiện ước mơ này. In Vietnam today, most people are afraid to openly express their views. The security police repressive mechanisms are everywhere. Only the really courageous people dare to speak out. It is especially hard for the young people and all those with family to support. If they do anything to attract the police attention, they are placed under surveillance, threatened, isolated and harassed. The police seeks every possible way of stifling their activities. Đa số nhân dân Việt Nam ngày nay sợ hãi, không dám nói lên quan điểm của họ. Công an đàn áp bất cứ ở đâu. Chỉ có những ai dũng cảm mới dám ăn nói. Đặc biệt khó khăn cho giới trẻ còn phải cưu mang gia đình. Nếu họ làm gì khiến công an nghi ngờ, họ sẽ bị theo dõi, hăm dọa, cô lập và sát nhiễu. Công an dùng mọi phương tiện để gây khó khăn cho những nhà hoạt động. However, there are signs of open protest. This summer, the very venerable Thích Quảng Độ told us that the Vietnamese people are deeply discontented about the government's submissive attitude to China. The Vietnamese government has signed border treaties with China, giving away your waters and lands. China has claimed the Spratly and Paracel Islands. They have invaded your markets with their products, and they have sent thousands of workers to mine bauxite in the Central Highlands, destroying the lands and the homes of the ethnic peoples. Tuy nhiên, có những dấu hiệu phản đối công khai. Mùa hè năm nay, Đại lão Hòa thượng Thích Quảng Độ cho chúng tôi biết rằng nhân dân Việt Nam hết sức bất bình về thái độ thân Trung Quốc của chính quyền. Chính phủ Việt Nam đã ký kết hiệp ước biên giới với Trung Quốc, qua đó nhường bộ rất nhiều đất và biển. Trung Quốc còn yếu sách 2 quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa. Trung Quốc tràn ngập hàng hóa vào thị trường Việt Nam, gửi hàng nghìn công nhân, khai thác bauxit ở Tây Nguyên, tàn phá đất và nhà người dân tộc ít người. Out of worry from this development, young people and students staged demonstration every weekend in Saigon and Hanoi. Thousands of people joined these demonstrations. It was the very first time that people from all different political and religious families were demonstrating together, and it was the first time that the young people of Vietnam took to the streets. Thích Quảng Độ told us that he was very happy to see this. Lo sợ trước sự phát triển này, giới trẻ và sinh viên đã xuống đường biểu tình hàng tuần tại Sài Gòn và Hà Nội. Hàng nghìn người tham gia các cuộc biểu tình này. Đây là lần đầu tiên nhân dân thuộc mọi thành phần chính trị và tôn giáo cùng chúng biểu tình, và cũng là lần đầu tiên giới trẻ Việt Nam xuống đường. Đại lão Hòa thượng Thích Quảng Độ nói với chúng tôi, Ngài rất vui về sự kiện này.
Ladies and gentlemen, I'm very proud that Vietnam's most prominent defender of democracy, religious freedom, and human rights, the very venerable Thích Quảng Độ, is a Rafto Prize laureate. He received the prize for his personal courage and perseverance through 3 decades of peaceful opposition against the communist regime in Vietnam, and as a symbol for the growing democracy movement in his country. Kính thưa quý vị, tôi rất hãnh diện cho người tranh đấu lỗi lạc cho dân chủ, tự do, tôn giáo và nhân quyền, Đại lão Hòa thượng Thích Quảng Độ làm khôi nguyên giải Rafto. Ngài nhận giải Rafto cho sự dũng cảm của Ngài và sự kiên trì qua bao nhiêu thập kỷ ôn hòa chống đối chế độ cộng sản tại Việt Nam. Ngài cũng là biểu tượng của phong trào dân chủ đang bừng lên trên toàn quốc Việt Nam. Vietnam's government accuses the very venerable Thích Quảng Độ for inciting splitist activities. They could not be more wrong. Thích Quảng Độ is an intellectual leader and a unifying force in Vietnam. As a monk, researcher, and author, he has devoted his life to the advancement of justice and the Buddhist tradition of non-violence, tolerance, and compassion. Through political petitions, Thích Quảng Độ has challenged the authorities to engage in dialogue on democratic reforms, pluralism, freedom of religion, human rights, and national reconciliation. This has provided force and direction to the democracy movement. Nhà cầm quyền Việt Nam tố cáo Đại lão Hòa thượng Thích Quảng Độ có những hoạt động xúi dục sự chia rẽ, thật không có chi sai bạn. Đại lão Hòa thượng Thích Quảng Độ, một sĩ phu lãnh đạo và là lực lượng kết hợp nơi quê hương Ngài, là một tăng sĩ Phật giáo, học giả và nhà văn. Hòa thượng đem suốt đời mình phục vụ tận tụy cho công lý thăng tiến, cũng như tiếp nối truyền thống Phật giáo bất bạo động, khoan dung và từ bi. Thông qua các kiến nghị chính trị, Hòa thượng Thích Quảng Độ mời gọi nhà cầm quyền tham gia cuộc đối thoại nhằm cải cách dân chủ đa nguyên, tự do tôn giáo, nhân quyền và hòa giải dân tộc. Đây là điều đã tạo nên sức mạnh và phương hướng cho phong trào dân chủ tại Việt Nam. However, he has paid a very high price for his open voice. The 82-year-old Buddhist leader has spent a total of 29 years in detention simply for demanding democracy and human rights in Vietnam. As deputy leader, and no, I'm happy to say, the Supreme Patriarch of the banned Unified Buddhist Church, Thích Quảng Độ is strongly supported by Vietnam's numerous Buddhists. He also receives broad support from other religious communities as well as from veterans of the Communist Party. Thế nhưng Hòa thượng phải trả một giá quá đắt vì cao tăng lão niên 83 tuổi tiêu phí mất 29 năm tù đầy chỉ vì đòi hỏi dân chủ và nhân quyền, là vì tăng thống của Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống Nhất vì cấm đoán. Đại lão Hòa thượng Thích Quảng Độ được quần chúng Phật tử Việt Nam ủng hộ mạnh mẽ. Hòa thượng cũng được sự hậu thuẫn rộng rãi của các cộng đồng tôn giáo khác và những cựu đảng viên cộng sản. Vietnam is a country where rifts and divisions have always run deep. Divisions between North and South, between communists and nationalists, between different religious denominations and political groups, between social classes and generations. Thích Quảng Độ plays a key role in the work of reconciling dissidents from North and South Vietnam. Việt Nam là nơi mà sự bất hòa và chia rẽ còn mãi mãi ăn sâu. Chia rẽ giữa miền Bắc với miền Nam, chia rẽ giữa người cộng sản và người quốc gia, chia rẽ giữa tôn giáo với tôn giáo, giữa nhóm chính trị này với nhóm chính trị kia, chia rẽ giữa các giai cấp xã hội, giữa các thế hệ. Hòa thượng Thích Quảng Độ đóng vai trò chủ yếu cho việc hòa hợp giới bất đồng chính kiến từ Bắc đến Nam Việt Nam. The Buddhist leader has always said that democracy can only be realized
In Vietnam, if people from all these different families join together and bring their diverse talents, skills, knowledge and enthusiasm and pool them together into one vibrant movement. Hòa thượng Thích Quảng Độ luôn nhấn mạnh rằng dân chủ chỉ thực hiện được tại Việt Nam khi tất cả các thành phần dân tộc kết hợp thành khối, đem tất cả tài năng riêng biệt, khả năng chuyên môn, kiến thức và nhiệt tình kết liên nhau trong một phong trào đầy sinh lực. In 2006, when we awarded the 20th Rafter Prize to Thích Quảng Độ, we also recognized the immense hardships faced by Vietnamese pro-democracy activists who resolutely were fighting peacefully to replace the one-party communist regime with a democratic, pluralist state based on the rule of law and respectful of international rights standards. Năm 2006, khi vinh danh giải Rafter lần thứ 20 cho Hòa thượng Thích Quảng Độ, chúng tôi đánh giá cao những khó khăn cực kỳ rộng lớn mà các nhà hoạt động dân chủ Việt Nam đang đối diện với quyết tâm đấu tranh ôn hòa nhằm thay thế chế độ độc đảng cộng sản bằng một thể chế dân chủ, một nhà nước đa đảng, xây dựng trên pháp quyền và tuân thủ các tiêu chuẩn nhân quyền quốc tế. Despite Vietnam's ratification of the International Covenants of Civil and Political Rights, the one-party state is intolerant of criticism. Media, political parties, religious organizations and labor unions are not allowed to exist without official sanctions and oversight or to take actions that the government or the Communist Party consider contrary to their policies. Dù rằng Việt Nam đã tham gia ký kết công ước quốc tế về các quyền dân sự và chính trị, nhưng nhà nước độc đảng vẫn bất bao dung với mọi phê bình, truyền thông, các đảng chính trị, các tổ chức tôn giáo và công đoàn không được phép hiện hữu nếu không có sự phê chuẩn hay giám sát của nhà nước, hoặc bị xử lý khi chính quyền hay đảng cộng sản thấy đi ngược với chính sách của họ. The process of democratization in Vietnam is entirely in the hands of the Vietnamese people. However, we are hoping that every sign of solidarity will be encouraging and strengthening for you. And as a representative of the global human rights network, let me make one thing clear. We will fight against the forgetfulness of our democratic countries in dealing with Vietnam. Our government should always expect from Vietnam to respect its people's rights when economic cooperation and trade are on the agenda. Tiến trình dân chủ hóa Việt Nam đang nằm trong tay nhân dân Việt Nam. Tuy nhiên, chúng tôi hy vọng rằng mọi dấu hiệu đoàn kết mang lại sự khuyến khích và sức mạnh cho các bạn. Là người đại biểu cho mạng lưới nhân quyền toàn cầu, tôi xin minh bạch một điều. Chúng tôi đấu tranh chống lại sự lãng quên của các quốc gia dân chủ. Chúng tôi, khi các quốc gia này chỉ lo thông dòng buôn bán với Việt Nam, lẽ ra các chính phủ của chúng tôi phải bó buộc Việt Nam tôn trọng nhân dân họ, trong khi hợp tác kinh tế và làm ăn được đưa vào chương trình nghị sự. Allow me to end my speech with the words of the Venerable Thích Quảng Độ. There will come a time when the authorities are unable to silence all of the people all of the time. The moment will come when the people will rise up like water bursting its banks. Together, 80 million Vietnamese will speak with one voice to demand democracy and human rights. The government will be unable to ignore their demands and will have to face up to this reality. Then, the situation in Vietnam will be forced to change and a democratic process will emerge.